cá nhưng mà sâu quá mình sẽ không bắn bắt được, mình sẽ muốn tới. Trên này có được không? Cũng thế này có cách không? Chơi hả? Chơi đi. Chơi xem này. Chơi nhá. Có một con vào đây nữa rồi. Một cái bắt luôn đi.
Đến rồi xuống ong. Chắc gì là phải to thế nhỉ? Đẹp mắt. Mình sẽ lấy cái nào làm giống đẹp đấy. Con này chắc là con mẹ. Đẹp quá. Chắc rồi. Có 2 con. Không ra đâu. Tôm luôn. Đi về đi em ơi, hai em ơi. Lu lu lu, tôm tôm. Tôm tôm tôm.
Đây đây tôm luôn ơi.
bây giờ thì có rồi. Bây giờ mình phải mua thêm gạch thì mua thì nhanh. Hôm nay trời nắng mà mua thì đã chạy mua với người ta, mình tranh thủ là cứ để còn vẽ để làm cái gì. Bây giờ mình sẽ tranh thủ đây là cứ để mua chồng.
được ngô của anh à? Đây. Nào. Về đây nào. Đi tôm này. Tôm. Tôm. Ngô đẹp như thế này, đợt này mình sẽ nuôi thêm ít gái vịt, mấy con nan nữa để cải thiện cuộc sống. Nào, không đánh nhau, chơi với nhau chứ. Thôi đánh làm việc đi.
về đi tôm luôn. Đi về nào.